Chào các bạn. Chào các bạn đến với khóa học Sketch 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 20, tiếp tục chuỗi series về làm vật liệu trong Enscape. Vật liệu trong Enscape nó nhiều lắm, cho nên cái chuỗi series này nó sẽ còn nhiều, cho nên các bạn từ từ bình tĩnh. Thì từng video ngắn thì mình sẽ hướng dẫn từng loại vật liệu để cho các bạn thực hành nó dễ hình dung hơn. Thì buổi hôm nay thì mình sẽ giới thiệu về một vật liệu cũng rất là quan trọng, cũng hay sử dụng trong Enscape, đó là vật liệu kim loại. Mà kim loại hôm nay chúng ta làm về kim loại sắt sơn. Sắt sơn như bạn thấy trên hình là có 4 cái mẫu hình khối đều là sắt sơn hết. Sắt sơn hết. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn và các bạn làm như thế nào. Sắt thì cũng đơn giản nhưng mà phải hiểu cái thông số của nó thì mới làm cho nó nhanh được. Và khi làm xong rồi thì các bạn lưu ra để mình sử dụng, vậy thôi. Thì để làm sắt thông thường trong Enscape mấy bạn thường làm cái cách mà đơn giản nhất là đổ màu đen cho nó. Ví dụ như cái khối hình trụ này nha, khối hình trụ này sau khi mình đổ nó màu đen hoàn toàn nha, mình chưa làm gì hết, thì cách mà đơn giản nhất mà dễ làm nhất thì làm vật liệu sắt mà làm nhanh thì đầu tiên chúng ta hãm cái màu đen này lại, kéo nó về giữa khoảng này. Mình đang làm sắt sơn nha. Sau đó là bạn cái này là mặc định của nó là 90 này. Cái này bạn đưa nó về 30 giùm mình. Cái này là thông số mặc định này. Sau đó bạn kéo cái này tăng lên 30, cái metallic này. Đối với sắt là tầm 30 được rồi. 30 được rồi. Thì đấy, một cái khối sắt đen hoàn toàn, không sử dụng mát bẩn. Thông số của nó là như vậy, bạn thấy không? Vậy là xong sắt rồi. Nhớ là hãm cái màu đen nó lại, đừng có để cho nó đen, đừng có để cho nó đen thui. Thì đen thui thì nó nhìn nó gớm lắm, nó không hiển thị được cái nhìn công trình tự nhiên nó hút ánh sáng, nó không có phản xạ được. Cho nên là bạn nên để hãm cái màu nó tầm ngưỡng này. Thì đó, thì đây là cái sắt thông thường mà mình hay làm. Cái thông thường mà mình hay làm là sắt này. Nếu bạn muốn làm nhanh thì cứ cái công thức vậy thôi. Thì chọn cho nó cái màu đen, kéo cái này tăng lên, roundness lên 30, giảm xuống 30, metallic tăng lên 30 là rồi xong. Mới vừa rồi thì mình giới thiệu cái cách làm kim loại sắt sơn đen. Thì sơn đen là nó như vậy. Nếu bạn muốn đổi màu thì bạn cứ chọn màu khác cho nó thôi. Nhưng mà thực sự cái cách đó làm cũng ai làm vậy cả. Bạn làm nhanh thì được, nhưng mà mình nghĩ không có nên làm vậy. Đừng nên làm vậy. Cái cách làm vật liệu sắt sơn mà phản xạ thì mình sẽ làm cái cách kiểu như thế này. Cách này là cách mà mình làm nha. Bạn đừng có quan tâm ba cái này mình sẽ nói từng cái. Thì đầu tiên mình nói cái sắt sơn đen mà mình hay làm trước. Mình hay làm trước. Đầu tiên bạn chọn cho nó một cái mát bẩn. Bạn lót cái mát bẩn vào. Bạn lót cái mát bẩn vào là cái mát albedo đây. Đó. Ban đầu của nó là như thế này nha. Ban đầu của nó là như thế này. 90 không luôn. Ban đầu của nó là như thế này. Sau khi bạn lót cái mát bẩn vào thì nó như thế này. Mấy cái khác bạn đừng quan tâm, bạn có quan tâm cái đầu tiên. Sau khi bạn lót cái mát bẩn vào, bạn UV xong xuôi rồi, bạn thấy nếu cái mát bẩn này bạn thấy to quá thì các bạn có thể giảm kích thước lại cũng được. Tùy bạn, ví dụ cái này mình giảm 2,5 đi, cũng được. Sau khi bạn lót mình giảm rồi, bước thứ hai nhớ là lót cái mát bẩn và nhìn hiển thị preview trên cái SketchUp này. Cái bước thứ hai là bạn kéo cái này về không, image fader về không.
bạn chọn cho nó cái màu sắc. Bạn thích màu màu đen sầm sậm như thế này, bạn chọn nó màu, hoặc là bạn chọn màu nào cũng được. Bạn chọn cái nó màu xanh, đỏ, tím, vàng gì cũng được. Ví dụ bạn sơn cái này, sắc sơn vẫn được nha các bạn. Ví dụ như bạn cho nó sơn màu xanh, hay là màu xanh như thế này, hay là màu này, màu đỏ, màu kem gì đó đều được hết. Bạn muốn màu nào thì chọn nó màu đấy. Nhưng mà ở đây mình làm cái dạng sắc đen thông thường. Còn bạn muốn chuyển màu pha màu thì bạn cứ chọn màu của nó, chứ không có gì hết. Sau đó, sau khi mà bạn kéo về không, chọn cho nó cái màu đen mà nhạt nhạt, đừng có đen thui. Rồi là cái map hay map bạn bỏ qua. Đối với vật liệu sắt mà nhìn từ xa đa phần là chúng ta cũng không có kỹ tới mức mà nó cần cái bề mặt vật liệu đâu. Cái bề mặt vật liệu thì để mình nói cái sắt thứ hai. Cái sắt đầu tiên là mình làm sắt trơn nhẵn trước. Sau đó là bạn sử dụng cái map bẩn này nè, là cái map phản xạ luôn. Sau đó bạn tăng cái metallic lên 30%, giữ cái specular mặc định, bật cái map roundnet lên, đảo ngược map, đưa nó về 70% hoặc là 75% đều được hết. Rồi đó. Đây là cái sắt mà mình thường làm. Mình thường làm sử dụng cái map bẩn làm cái phản xạ cho cái bề mặt của cái sắt của mình. Sau đó lót cái map, sử dụng cái map phản xạ làm cái từ cái map Embedo luôn, đảo ngược map, đưa nó về 70% hoặc 75% đều được, tùy bạn. Khi mà ánh sáng mà nó vào xong mà bạn thấy mà nó chưa có đủ phản xạ, chưa đủ độ bóng thì bạn tăng lên 70%. Còn không thì thôi bạn, nếu mà nó phản xạ, nó bóng nhiều quá thì bạn giảm nó xuống 70%. Cái này cái linh động từ 70 tới 75 tùy bạn. Thì đây là cái kim loại sắt mà mình hay làm, sắt sơn mà mình hay làm. Tất nhiên là ở góc độ này ánh sáng nó nhiều, thành ra là phản xạ nó sẽ, bạn không có thực độ bóng nó nhiều, nó phải có phân vùng đó. Như cái này bạn thấy không, như cái bàn khu vực này bạn thấy nó bóng, nhưng mà khu vực này nắng nó nhiều thành ra nhìn cảm giác nó bóng. Nhưng mà cứ thông số vậy là bạn làm cho mình là ra cái kim loại sắt sơn có bề mặt phản xạ chỗ có chỗ không. Mình thì mình hay làm cái này thôi. Bạn cứ làm xong một câu này cứ vậy mà bạn lấy bạn dùng thôi. Mình export ra kim loại 1, như là kim loại 1, rồi lưu ra, rồi cứ vậy sau lấy dùng, cứ lót vô là xài. Rồi vậy là xong cái kim loại sắt đầu tiên mà thông dụng mình hay làm nha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái kim loại sắt thứ hai mà cũng hay dùng, nhưng mà ở cái kim loại này cái bề mặt của nó có một cái độ nhám, nó có một chút cái sự gồ ghề nhỏ, những cái sợi li ti đó, ví dụ đây là cái vật liệu kim loại mà mình sẽ muốn làm đó. Ở đây thì mình muốn tăng cái sự chân thật hơn thì mình sẽ sử dụng cái loại vật liệu đó, mà kim loại bề mặt nó có phủ những cái hạt li ti như thế này. Thì làm như thế nào thì cũng tương tự, mình cũng UV một cái map bẩn vào, xong xuôi là mình kéo cái này về không, mình kéo cái này xuống sát cho nên một xíu, rồi sử dụng cái map bẩn này đó, đưa cái này lên 30 là kim loại sắt, đưa cái này về 75, đảo ngược map, rồi nó bóng rồi. Mình lót thêm cho nó một cái map bề mặt. Ở đây là mình sử dụng cái map normal, bật nó lên. Cái này là ban đầu là 100 mình thấy nó cũng đó, nó có cái sự gồ ghề rồi.
mà nó chưa có đủ. Mình muốn cho các bạn thấy rõ hơn, tăng lên 200 luôn. Đó, mình thấy không? Đó, đây là cái ví dụ như bây giờ bạn thấy nó to quá thì bạn tắt cái đồng bộ đi, bạn đưa nó ví dụ về 1 mét, bạn đưa nó về 1 mét. Đó. Đây là cái dạng kim loại thứ hai, bề mặt sần sùi, cũng màu tối, có phản xạ chỗ có chỗ không. Nó sẽ chân thật hơn cái này, tùy mà bạn muốn thể hiện nó tới đâu thôi, tùy các bạn. Khi mà bạn lót cái mát normal vào mà bạn cảm thấy độ bơm chưa đạt thì bạn kéo lên. Đó, hay là cái kích thước bơm nó to quá thì bạn giảm cái này lại. Tất nhiên cái này thì nó không thể nào nó đồng bộ với cái này được. Bởi vì mình phải cho cái map bẩn này nó hiển thị thì mình mới dễ UV và tạo cái độ bóng cho cái kim loại của mình được. Còn bây giờ bạn muốn đổi màu thì tương tự thôi. Đổi màu thì cho đổi màu đó. Đổi màu thì cho nó đổi màu cho nó. Thì hai cái đầu tiên này là hai cái thông dụng nhất và hay làm nhất. Một cái là hai cái này nguyên tắc đều dùng mát bẩn, là cái mát Albedo. Chỉ có cái này bề mặt nhẵn, còn cái này bề mặt là có cái sần sùi. Cái sần sùi thì nhìn nó giống thực tế hơn. Thì tùy các bạn nha. Tùy các bạn. Sau khi làm xong rồi đó, các bạn lưu nó ra. Bạn ghi là kim loại 2. Sau này sử dụng thì bạn cứ import vào lại thôi. Rồi xong, đây là cái kim loại thứ hai. Hai loại đầu tiên này là đều dùng mát bẩn làm cái mát albedo, làm cơ sở để phản xạ bề mặt. Cái độ phản xạ bề mặt chỗ có chỗ không. Nhớ là thông số kim loại mà sắt là 30, specular là giữ mặc định. Đảo ngược mát đưa về 70 hoặc 75 tùy bạn. Rồi bây giờ cái kim loại thứ ba mà thực tế có thể mình gặp trong quá trình làm vật liệu của kim loại sắt thì ví dụ một cái vật liệu sắt mà nó hơi ám màu đồng một xíu, bề mặt nó lõm mạnh hơn, thì chúng ta muốn làm cái này chúng ta phải có cái bộ map của nó. Đây là cái map albedo, đây là cái map normal, đây là cái map roundnet. Tùy bạn muốn sử dụng cái map roundnet này hay là bạn muốn sử dụng cái map roundnet của map bẩn cũng được, cái nào cũng được. Sau khi mà bạn lót cái map này albedo vào, bạn UV xong xuôi thì nó UV xong xuôi trên cái bề mặt của vật liệu. Tiếp theo là bạn lót cái map normal của nó. Sau khi mà lót vào 100, do nó chưa có độ phản xạ cho nên bạn chưa thấy cái độ gồ ghề của nó. Mình cứ để mặc định đi cái đã. Sau đó là bạn sử dụng cái map roundnet của nó luôn rồi. Roundnet của nó luôn. Bạn thấy cái gồ ghề nó ít quá, bạn tăng nó lên 20%. Đó. Đây là cái loại vật liệu kim loại mà lâu lâu mình cũng hay gặp. Bây giờ mình thấy cái map này nó bóng quá. Một là bạn vào Photoshop bạn giảm cái vùng tối lại, hai là bạn sử dụng cái map. Bạn sử dụng cái map bẩn khác. Ví dụ mình sử dụng cái map bẩn của hai cái vật liệu đầu tiên đi. Mình đảo ngược map đó, mình kéo nó về 70, kéo nó về 70, tăng nó lên 75.
Bạn cho 70 đi cho nó tô màu đó. Đẹp rồi đó. Đẹp rồi đó. Bạn thấy không? Vậy thôi. Thì những bề mặt kim loại khác thì cũng vậy. Đó. Cái chỗ này nó nhám nhám này cho nên bóng bóng nè. Nó sẽ có những chỗ nhám, chỗ bóng. Chân thật rồi đó. Đây là 3 loại vật liệu mà mình hay làm, kim loại sắt mà mình hay làm, hay sử dụng. Cái này thì nó cần có cái bộ map của nó thì mới làm được. Còn hai cái này thì chỉ cần map bẩn thôi. Riêng cái này thì phải cần cái map bề mặt. Bạn phải tìm cho mình một cái dạng nó giống như tường á, nó phải có một cái độ bông của tường này, thì nó cũng cần phải có một cái map bề mặt sần sùi một xíu của kim loại để chúng ta sử dụng. Chúng ta làm xong chúng ta tạo, ví dụ cái này làm xong á, mình export ra kim loại 3, như là kim loại 3. Bạn làm xong bạn cứ lưu lại, sau này cần là sử dụng thôi. Rồi, vậy là xong cái thứ 3 quan trọng. Rồi, cái vật liệu kim loại cuối á, mà mình sẽ chia sẻ cho các bạn á, là vật liệu kim loại sơn màu. Thì thay vì hai cái cách này á, thì chúng ta vẫn có thể làm vật liệu sơn màu, nhưng mà cái màu của chúng ta thì nó đồng màu, có nghĩa là không có cái chỗ này chỗ kia. Thì cái cách mà chúng ta làm vật liệu sơn màu á, mà nếu như vật liệu đó nó cái bề mặt nó không có đồng màu, có nghĩa là có chỗ đậm chỗ nhạt á, như cái vật liệu này á, thì chúng ta làm như thế nào? Thì chúng ta cần ví dụ như cái này đấy, trên bề mặt nó có những cái chỗ sơn đậm, chỗ sơn nhạt. Thì cái muốn làm cái dạng vật liệu này á, thì chúng ta phải có cái bộ map của nó, có cái bộ map của nó. Còn không thì thôi á, thì cái vật liệu này cũng được, nhưng mà chúng ta phải pha cái màu tint color cho nó. Chúng ta phải pha cái màu tint color cho nó, có nghĩa là chúng ta không sử dụng cái màu color, mà chúng ta sẽ pha cái màu tint color để nó có cái chỗ nó dựa trên cái vết của cái phản xạ, mà nó có chỗ đậm chỗ nhạt. Nó có chỗ đậm chỗ nhạt. Nhưng mà thực sự là escape mà diễn sâu như vậy thì mình nghĩ cũng không tới mức như vậy. Với kim loại sơn bạn chỉ cần một màu, rồi bạn cho nó phản xạ chỗ có chỗ không là mình nghĩ ok rồi. Còn bây giờ mình làm cái vật liệu cuối này, thì cần cái bộ map của nó. Sau khi bạn load cái map albedo của nó vào, thì tiếp đó là bạn load cái map normal cho nó. Map normal cho nó. Ban đầu nó 100 này. 100 này. Sau khi mình load 100 vào thì mình cái map normal của cái bộ map này thì nó cái độ lồi lõm của nó hơi nhiều, nhưng mà từ từ không có gì cả. Tăng cái này lên 30 cái đã này. Tăng cái này lên 30 cho nó có tính chất kim loại cái này. Rồi chúng ta load tiếp cái map roundnet cho nó này. Roundnet chúng ta load vào này, chúng ta kéo nó. Nó thì cái lá map mình của nó không phải là map bẩn, cho nên chúng ta cứ kéo về không đi. Rồi chúng ta kéo về 30. Rồi bắt đầu nó có cái độ bóng rồi. Nó có cái độ bóng rồi. Nhưng mà cái map normal này có vẻ nó bề mặt của nó mình giảm cái bề mặt xuống một xíu, mình giảm cái kích thước một xíu, giảm xuống 1000 đi. Giảm xuống 1000 đi. Rồi, giảm xuống 1000 đi, cảm giác nó cái UV nó nhỏ lại này, nó đang cao quá bằng kéo nó về không này cho nó trơn này, kéo lên 30 này, kéo lên 50 này. Rồi 50 rồi đó, bề mặt của nó có chỗ lồi lõm rồi đó, có chỗ lồi lõm chỗ này chỗ kia, chỗ lõm chỗ này chỗ kia. Thì đây là cái vật liệu sơn màu. Đây ví dụ bạn thấy nó sáng quá, bạn pha cho nó kéo ghim nó xuống xíu, hay là do các bạn. Còn ví dụ bạn muốn nó phản xạ, nó chân thật hơn, nó có chỗ này chỗ kia, thì bạn dùng cái map bẩn đều được. Bạn đảo nó về, bạn đảo ngược map, bạn đưa nó về 70. Rồi xong đó. Nếu mà dùng cách này thì mình dựa trên cái màu của trong cái bộ map. Ở đây thì nó cho mình là 3 màu. Ở đây nó cho mình 3 màu. Thì bạn dùng màu nào cũng được, tùy bạn.
Bạn dùng màu nào cũng được. Sử dụng cái map bẩn để mà tạo cái vết cái đồ phản xạ nó không đồng đều cho nó. Mà thông thường thì mình hay làm vậy cho nó nhanh này, chứ thông thường thì mình sử dụng cái map cái vật liệu kim loại thứ hai mình pha màu cho nó, chứ ngoài mà đi tìm map. Tại vì kim loại thông thường là cái bề mặt của nó, cái diện của nó không có nhiều, chân ghế, chân bàn, rồi cửa, một số cái cửa vậy thôi, hoặc là khung kệ thôi, chứ còn bình thường nó không phải là diện lớn, cho nên là mình làm vậy cho nó nhanh đó. Bây giờ mình thử là pha màu thử nha, tiên color thử nha. Ví dụ mình cho nó màu đỏ đỏ đi, cái đậm xuống xíu. Hiện tại nó vẫn còn chói quá, thấy không? Kim loại bề mặt sần sùi đó, màu đỏ đó, ở đây đỏ đậm á, cả nó đỏ luôn, hay đỏ rực luôn, hay nhỏ cái này. Một là cách này, hay là kéo về không, cái kia kéo về không. Cách này thì mình thường hay làm thôi, nhanh thôi. Vật liệu này xanh này, kéo nó xuống vậy thôi. Thì mình hay làm cái cách này thôi, sử dụng đúng cái vật liệu để cái tệp đã xuất sẵn ra đó, import vô rồi chuyển màu cho nó thôi. Muốn đậm muốn nhạt cái đó thì cứ dùng cái này kéo. Kim loại thường cái màu của nó sậm hơn, nó không giống như là nhôm hay là aluminium hay là inox đó. Sắt xanh, sơn đen á, sơn sắt á. Thích là chỉ nó qua màu xanh lên trời này, tím được, xanh như trời này, như trời. Tùy bạn thích màu nào cũng được. Mình thôi quay cho nó một kem cũng được, kem kéo sáng một xíu. Rồi vậy thôi. Mình thì hay làm cách này cho kim loại để chuyển màu cho nó. Rồi vậy là buổi hướng dẫn vật liệu kim loại sắt của mình hôm nay đến đây là kết thúc. Thì thường thì có 4 cách như vậy thôi. 2 cái đầu là sử dụng mát bẩn làm bề mặt cũng như là phản xạ. Cái thứ hai là mình hay sử dụng nè, bạn tạo sẵn đi, sau này muốn sử dụng thì bạn inbox vào thôi. Còn muốn mà hiệu chỉnh màu sắc gì đó thì cứ pha màu ở trong này, dùng kéo về không, tiên color là xong. Còn màu sắc nguyên thủy của nó là cứ giữ mặc định. Rất là đơn giản. Rồi buổi hôm nay đến đây kết thúc. Chào tạm biệt các bạn. Sắc kỳ chung 4 loại này thôi chứ không có gì mới cả. Nếu cảm thấy kiến thức mình chia sẻ hữu ích thì các bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ mình nha.